xem như này chị có sửa không ạ? Để đi xem nào. Sửa giúp em nhé. Ok em giúp chị đẩy cái này. Em ơi, cái xe này sửa hơi bị lâu đấy em ạ. Em nhé, khi nào sửa xong chị báo cho em nhé. Ok em cứ nghĩ đi, khi nào chị sửa xong thì chị báo cho em. Em điện chị xem số điện thoại. Đây là chị.
quán sửa xe nào này. Hay quá. Tao bộ mấy cái số mãi em tìm được quán sửa xe. Xe bị sao đấy anh? Kiểm tra của em với. Để chị xem nào sửa em với thì em đi ngoài kia. Đấy, để em kiểm tra cho xong rồi cho em xin số điện thoại lúc nào xong em gọi anh qua đấy ạ. Thế chị cho em xin số điện thoại của chị nhé. Khi nào xong thì chị điện cho em. Chị cho em số.
không ngu tự nhiên anh đó. làm luôn canh bắn cho nó luôn. Để anh xem sao ạ? Ông ơi, ông đi đâu đấy? Bắn bắn đồng lắm. Ông đang vào đây con xem sao ạ? Cái này sao mà ông đem đi bán thế không? Nó làm luôn canh bắn đồng lắm thôi. Ông muốn bán cái này bao nhiêu không? 100. Thế thôi, để tôi mua thôi. Ông gửi ông. Ông để xem đủ chưa ạ?